Tôi sẽ xem đồn tử của tiếng Anh sử dụng tiếng Việt. Nice quá, nice quá. Trong sa mạc rộng lớn, những ngôi sao bề ngoài bao trùm, cố gắng nên của chúng quang chữ nhỏ hành trình từ hành trình này sang hành trình các Tampa điều ký dự của bút chữ phiêu lưu của mình, trong phiêu lưu của mình. Anh ơi, à, cao cấp một trên trên mũ y đã. Tôi đã xem tiếng Anh bài giáo. Tôi làm hai phút tiếng Anh màu tô là tu màu xoăn là cho tu tai tu ô tiếng Anh hai phần quan trọng. Bằng bằng mua sẵn bằng mua sẵn là chú tu quan tu là chú tu quan tu tài tử bạn tử nung ngồi ngồi sau sau nung ô nhung đã bê đến bao trời em đã quá cỡ quan tư vô chữ tiếng Anh phố nhiều chỗ chữ sử dụng tăng
tăng lắng. Quá cố tá xuống. Một. Đại tư. Hân nhìn, hân nhìn. Tu. Chủ tướng, tú. Tên, tên. Tú, tên. Tam giả, tam giả. Nhung, Trọng, trọng. Không, quốc. Yêu quả mình, quả mình. Quả mình. Yêu quả mình. Cắp. Táo. Tôi đã làm màu màu đô màu màu xoan màu đô là John tu Tông tu Tin tu Tam tu and màu xoan là Yô tu Quan tu Nung Yu quá cố chúng ta có thể hiểu chúng ta có thể hiểu vang màu đỏ nhưng mà chúng ta phải biết màu xoắn bi màu xoan bi bi du du quan tô là quan trọng dùng chặt tục động